Thử bấy xem là có được không. Ôi rồi, được rồi. Wow. Ngon đấy. Ngon lắm ạ.
đói nữa. Để đây đã, không là chú đi kiếm gì ăn á. Hết cả nước uống. Quá thì kiếm gì ăn. Nó lắm không ăn gà. Thì hôm nay phải bấy được con gà rừng để ăn thôi. Hôm trước có mấy con gà nó kêu ở đây, hôm nay không thấy rồi. Bấy này cây đi làm mấy nữa. Đây có cả vết chân gà ở đây, bấy ở đây rất là được. Thử bấy ra là có được không? Ôi ôi, được rồi. Không thấy nhiều gà lắm, hôm nay không biết bấy được con nào không. Tôi cứ đặt ở đây đi về đã. Tí nữa lên xem.
Con gì kêu ấy nhỉ? Giống như con gà ấy. Chắc là vào rồi. Ôi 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 ôi, trúng rồi. Ôi rồi gà. Ui, to thế. Ui. Rồi, tối nay lại có gà ăn rồi. Con này béo lắm. Này nướng thôi. Nướng lên. Lấy dây đi để nấu tiếp. Để làm gà thôi, tối nay lại có mồi rồi. Đợi tao đi lấy nước.
gà chín rồi. Ngon thế. Rồi. Ngon quá. Ngon thế. Ngon. Ngon quá. Ngon lắm. Dài á. No lắm rồi. Đi ngủ thôi.